giấc mơ tự chủ trong ngành bán dẫn sau khi bị lãng quên nhiều năm. Chip Make in Việt Nam, sản phẩm do người Việt sáng tạo, làm chủ công nghệ chứ không chỉ lắp ráp, lại trở thành mục tiêu quốc gia với niềm hy vọng mới. Làm chủ hoàn toàn các công đoạn thiết kế là bước quan trọng để Việt Nam tham gia sâu hơn vào ngành công nghiệp bán dẫn toàn cầu. Vâng, Hồ Sơ TV cũng xin nhắc lại câu chuyện lãng quên chip Make in Việt Nam. Nếu quý vị và các bạn có nhiều câu chuyện hay và thực tế, hãy bình luận bên dưới video để Hồ Sơ TV có thêm dữ liệu và kênh sẽ truyền tải ở các video tiếp theo. Vào năm 2008, Việt Nam đã công bố con chip đầu tiên của mình, đánh dấu sự gia nhập vào thị trường vi mạch. Chip vi xử lý là sản phẩm của một nhóm giảng viên cùng các kỹ sư trẻ tại Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Thiết kế Vi mạch thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, ra mắt ngày 16 tháng 1 năm 2008. Sự kiện này trở thành một trong 10 dấu ấn khoa học công nghệ quốc gia năm đó. Nhưng sau đó, chip Việt dần biến mất trên thị trường vì thiếu khách hàng và những chiến lược quy mô vạch ra trước đó không thành hiện thực. Gần 2 thập kỷ, từ lần đầu nuôi giấc mơ tự chủ trong ngành bán dẫn, để rồi bị lãng quên nhiều năm. Chip Make in Việt Nam, sản phẩm do người Việt sáng tạo, làm chủ công nghệ, chứ không chỉ lắp ráp, một lần nữa trở thành mục tiêu quốc gia, với niềm hy vọng mới. Nhà hoạch định chính sách muốn đất nước có chỗ đứng trong bản đồ vi mạch bán dẫn toàn cầu. Một sân chơi dành riêng cho các nước có thu nhập bình quân trên 11.000 đô la Mỹ mỗi năm, gấp gần 3 lần Việt Nam. Tự làm chủ công nghệ thiết kế chip là thành quả lớn. Nhưng để một sản phẩm nghiên cứu được thị trường chấp nhận lại là câu chuyện khác. Năm 2008, sản phẩm chip của Việt Nam ra đời so với thế giới nên khó cạnh tranh với nhiều sản phẩm cùng loại, giá thấp hơn, đã có sẵn trên thị trường. Bên cạnh đó, dự án song hành là nhà máy sản xuất chip của Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn, với công suất 1,8 tỷ sản phẩm mỗi năm, cũng không được triển khai. Đồng nghĩa, những nhà khoa học tại trung tâm nghiên cứu phải tự xoay sở bán hàng. Khó, càng thêm khó. Vâng, tất lẽ dĩ ngẫu, cái ông giỏi khoa học, sao mà giỏi buôn bán được. Và chúng ta phải chấp nhận thực tế, đó là hai chữ, thất bại, đã được hình thành. Nhưng không phải vì thế, mà chúng ta lấy nguyên nhân đó, làm cớ để bỏ việc theo đuổi sản phẩm chip bán dẫn của người Việt. Dù chưa thành công khi thương mại hóa, nhưng nó đã hoàn thành sứ mệnh mở đường. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ, bình luận bên dưới video của Hồ Sơ TV. Tuy nhiên, những năm gần đây, ngành công nghiệp bán dẫn rất được sự quan tâm từ Đảng và Nhà nước. Đặc biệt, trong nhiệm kỳ của Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chính phủ Việt Nam đã đặt ra mục tiêu đưa Việt Nam trở thành một trung tâm công nghiệp bán dẫn, điện tử toàn cầu. Chiến lược phát triển công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, tầm nhìn 2050 đã được Thủ tướng phê duyệt và vạch ra lộ trình cụ thể cho tham vọng này. Theo đó, chiến lược phát triển công nghiệp bán dẫn của Việt Nam được chia thành 3 giai đoạn rõ ràng, mỗi giai đoạn đặt ra những mục tiêu cụ thể và đầy tham vọng. Giai đoạn 1, từ năm 2024 đến năm 2030. Tập trung thu hút FDI có chọn lọc, hình thành ít nhất 100 doanh nghiệp thiết kế, một nhà máy chế tạo chip bán dẫn quy mô nhỏ và 10 nhà máy đóng gói, kiểm thử sản phẩm bán dẫn. Mục tiêu đào tạo 50.000 kỹ sư, cử nhân bán dẫn. Giai đoạn 2, từ năm 2030 đến năm 2040. Phát triển công nghiệp bán dẫn kết hợp giữa tự cường và FDI, hình thành ít nhất 200 doanh nghiệp thiết kế chip, 2 nhà máy chế tạo chip, 15 nhà máy đóng gói, kiểm thử chip bán dẫn. Quy mô nguồn nhân lực ngành công nghiệp bán dẫn đạt 100.000 kỹ sư, cử nhân. Giai đoạn 3, từ năm 2040 đến năm 2050. Hình thành ít nhất 300 doanh nghiệp thiết kế chip, 3 nhà máy chế tạo chip, 20 nhà máy đóng gói, kiểm thử chip bán dẫn. Mục tiêu là làm chủ nghiên cứu và phát triển trong lĩnh vực bán dẫn, hoàn thiện hệ sinh thái công nghiệp bán dẫn Việt Nam tự chủ, có năng lực dẫn đầu ở một số công đoạn, phân khúc trong chuỗi sản xuất chip. Với việc ban hành chiến lược, Việt Nam đã bắt đầu bắt tay vào chinh phục thị trường 1.000 tỷ đô la Mỹ này. Những mục tiêu này thể hiện tham vọng lớn của Việt Nam trong việc chuyển mình từ một quốc gia đi sau trong lĩnh vực công nghệ cao thành một trung tâm công nghiệp bán dẫn toàn cầu. Tuy nhiên, để hiện thực hóa tham vọng này, Việt Nam cần vượt qua nhiều thách thức. Đặc biệt là trong việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao và thu hút đầu tư vào cơ sở hạ tầng. Do đó, các khu công nghệ cao, những khu vực được chính phủ đầu tư xây dựng với trang bị cơ sở hạ tầng hiện đại, môi trường pháp lý và các chính sách hỗ trợ đầu tư thuận lợi, hiện đã được định hình tại 3 thành phố lớn của Việt Nam và đang được ưu tiên định hướng phát triển thành các trung tâm nghiên cứu và phát triển vi mạch. 3 khu công nghệ cao, đó là khu công nghệ cao Hòa Lạc, Hà Nội,
Khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh, khu công nghệ cao của Đà Nẵng. Việc thu hút thành công các công ty lớn như Samsung, Intel, Amkor, vân vân vào các cơ sở sản xuất tại Việt Nam đã giúp Việt Nam nâng cao năng lực sản xuất và đóng gói bán dẫn. Tuy nhiên, giá trị gia tăng cao nhất trong ngành công nghiệp bán dẫn không nằm ở sản xuất, mà ở khâu thiết kế và phát triển chip. Đây cũng là khâu quan trọng mà Việt Nam muốn tham gia làm chủ, và các khu công nghệ cao sẽ là vườn ươm để Việt Nam thực hiện mục tiêu này. Để thu hút các doanh nghiệp, cũng như các nhà đầu tư trong và ngoài nước tham gia vào hệ sinh thái bán dẫn của Việt Nam. Việc tạo ra các lợi thế chính sách ưu đãi như miễn thuế đất, ưu đãi với thuế thu nhập doanh nghiệp được các tỉnh, thành phố xác định sẽ là lực hút quan trọng để tập hợp các nguồn lực thực hiện mục tiêu làm chủ công nghệ bán dẫn. Bên cạnh đó, việc Việt Nam có quan hệ tốt với cả Mỹ và Trung Quốc cũng là một lợi thế đáng kể. Cả hai quốc gia này đều muốn đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp bán dẫn của Việt Nam, tạo ra cơ hội cho Việt Nam tận dụng nguồn vốn và công nghệ từ cả hai cường quốc này. Tuy nhiên, để biến những cơ hội này thành hiện thực, Việt Nam cần có những chính sách đúng đắn và kịp thời. Việc xây dựng một hệ sinh thái công nghiệp bán dẫn hoàn chỉnh, từ nghiên cứu, thiết kế đến sản xuất và đóng gói, kiểm thử, sẽ là chìa khóa để Việt Nam trở thành một trung tâm công nghiệp bán dẫn thực sự. Nếu quý vị và các bạn thấy video này của Hồ Sơ TV truyền tải nhiều thông điệp xác đáng và thúc đẩy quá trình học tập cũng như đam mê về ngành công nghệ bán dẫn, thì hãy bình luận, chia sẻ và bấm thích video. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất.